những điểm yếu của Em đẹp hơn ánh sao bị khán giả đánh giá không tốt. Buổi biểu diễn chung Em đẹp hơn ánh sao của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã được ra mắt mọi người. Bộ phim này thực sự là điều mà mọi người đã chờ đợi từ lâu. Sự biểu diễn về kỹ năng diễn xuất của họ quả thực mãn nhãn. Ngày nay, trên thị trường điện ảnh và phim truyền hình, phim cổ trang tràn ngập khắp nơi, nhưng bộ phim thần tượng hiện đại này thực sự đã mang đến một bầu không khí mới cho thị trường, như một luồng gió mới. Bộ phim còn chưa bắt đầu phát sóng nhưng bộ ảnh cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã được lan truyền rộng rãi và chiếm được cảm tình của nhiều khán giả. Mọi người đều xem ảnh cưới của họ và bày tỏ sự mong đợi. Tuy nhiên, ngay khi bộ phim bắt đầu phát sóng và mọi người đã xem liền 4 tập, có thể nói rằng hầu hết mọi người đều khá thất vọng. Cách dàn dựng nhân vật sáo rỗng và cốt truyện nhạt nhẽo trong Chen Hoan Ji khiến khán giả có cảm giác như đang ở trong một giấc mơ, nhưng kết quả là mọi người đều chọn không tiếp tục theo dõi bộ phim. Nào, hãy cùng xem trong Em đẹp hơn ánh sao, ẩn chứa những điểm cốt truyện nào khiến người ta phải phàn nàn nhé. Ngay khi bộ phim mới ra mắt, nữ chính Kỷ Hành đã ngay lập tức tiết lộ cho mọi người một bí mật nhỏ, cho biết mối quan hệ của cô và bạn trai hiện tại rất ổn định. Mọi người nói đùa, Hứa Khải lại một lần nữa rơi vào cảnh chờ người khác chia tay. Đây đơn giản là thói quen cũ của anh ấy mà thôi. Đến, nhân vật chính của chúng ta, Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, cuối cùng cũng ra mắt. Hàn Đình gặp rắc rối không lâu sau khi trở về Trung Quốc, nhưng anh ta là một nhân vật tàn nhẫn đến mức ngay lập tức đi thẳng vào vấn đề. Anh ta nắm giữ quyền giám đốc chủ chốt và dễ dàng giải quyết mối đe dọa từ người anh họ của mình. Hàn Đình sau đó nói một loạt lời như một vị tổng thống độc đoán, nếu anh họ của tôi có thể khôn ngoan hơn và ngừng đòi hỏi Đông Yang Medical. Hứa Khải quả thực đẹp trai, nhưng khán giả lại có chút khó hiểu mấy năm nay, biểu ca của hắn lại lo lắng mệt mỏi, tại sao nam chính vừa trở về lại nói muốn buông tay? Chẳng lẽ chỉ vì hắn là nhân vật chính, có hào quang của riêng mình sao? Nói về cuộc gặp gỡ giữa nam nữ chính, cốt truyện thực sự rất khó hiểu, giống như một bộ phim truyền hình cũ, đã là năm 2024 rồi. Tại sao người ta vẫn còn đùa giỡn về chuyện xe đạp và ô tô hạng sang? Nó gần như khiến người ta nhớ đến sự việc của Chu Yu Sun. Bộ phim Em đẹp hơn ánh sao là một ý tưởng hơi mới mẻ, không đẫm máu như việc nữ chính đâm trực tiếp vào chiếc xe sang trọng của nam chính. Nó được sắp xếp như thế nào? Nữ chính vô tình tông vào chiếc ô tô điện nhỏ chở đồ ăn dẫn đến vụ tai nạn. Loại cốt truyện này tuy có chút sáo rỗng nhưng thực sự có thể thể hiện tinh thần trách nhiệm và trách nhiệm của nữ chính. Tuy nhiên, thật sự có chút bất công khi cậu bé giao hàng lại vô tội dính líu đến chuyện này. Tuy cốt truyện đầy dẫy những chuyện thường ngày nhưng tinh thần trách nhiệm của nữ chính vẫn rất bắt mắt, chỉ là cậu bé giao hàng vô tội bị liên lụy, khá là khó chịu. Ngay khi cảnh tượng thay đổi và chúng tôi đến công ty, nữ chính ác độc trong bộ phim của chúng tôi bất ngờ xuất hiện. Ngay khi Mộ Lan rời bỏ phong cách trang điểm và ăn mặc tinh tế trong tri thức, ngoại hình của cô đã tụt xuống mấy bậc như thể đang trượt trên cầu trượt. Nhìn cái mặt này sưng vù lên trông cứ như sưng lên ấy, cảm giác như không giữ nổi hình ảnh nữ chính vừa độc ác vừa xinh đẹp. Nhìn cách cô ấy nhìn chằm chằm vào nam chính, giống như ánh mắt của cô ấy đang dán chặt vào cơ thể của nam chính và cô ấy không thể rời chúng đi, giống như cô ấy coi nam chính là của mình vậy, cô ấy không thể cởi nó ra được. Nữ chính thứ hai trong bộ phim này có thói quen giống như các nhân vật nữ phụ khác, cô đã bí mật ở bên cạnh nam chính trong nhiều năm. Cô ấy làm việc tốt và xinh đẹp, nhưng điều kỳ lạ là nam chính không hề gọi điện cho cô ấy. Nữ chính đích thân khen ngợi cô là xinh đẹp, có ví tiền lớn, có công việc kinh doanh riêng, nhưng cô lại có cảm tình với nam chính và không chịu buông tha anh ta. Nếu mọi chuyện đơn giản như vậy thì nữ chính thứ hai sẽ là loại nhân vật đáng thương, yêu sâu đậm nhưng không đạt được điều mình mong muốn. Tuy nhiên, ở câu chuyện sau,
biên kịch đã thiết kế một số điểm cốt truyện cho nữ chính thứ hai, để cô cố tình gây rắc rối với nữ chính. Kết quả là nữ chính bị mọi người tẩy chay và cuối cùng phải rời công ty. Sau khi nữ chính bắt đầu kinh doanh riêng, nữ chính thứ hai liên tục vấp ngã và chèn ép cô trong sự nghiệp. Cuối cùng nam chính cũng đứng ra cảnh cáo cô. Loại tình tiết này đơn giản là thói quen cũ của phim tình cảm cổ trang. Nữ chính mềm yếu yếu đuối, nam chính cực kỳ độc đoán, còn nữ chính thứ hai lại là nhân vật tàn nhẫn, xấu đến mức khiến người ta nghiến răng nghiến lợi. Câu chuyện tiếp theo là nam nữ chính liên tục gặp nhau, nam chính hết lần này đến lần khác kéo nữ chính thoát khỏi khó khăn. Nữ chính báo cáo bị đồng nghiệp đánh cắp, nam chính nhìn thoáng qua, lập tức đứng ra giúp nữ chính đi tìm công lý. Sau đó trong bữa tiệc, ông chủ ép nữ chính giao lưu, nữ chính cảm thấy có chút bị lợi dụng. Lúc này, nam chính bước tới, yêu cầu nữ chính rời đi không chút nghi ngờ. Tiếp theo, câu chuyện chủ yếu xoay quanh mối tình thầm lặng của nam chính. Khi còn học đại học, chúng tôi là bạn đời và dự định sẽ tỏ tình với cô gái mà chúng tôi cùng thích. Không ngờ tôi lại bất ngờ được thông báo phải đi du học ngay. Những tin nhắn tỏ tình tôi gửi cho cô ấy dường như đã thất bại và không nhận được phản hồi. Dù đã 10 năm không gặp, nhưng Hàn Đình vẫn bí mật đặt tên công ty là Singyue. Dù là câu nói Kỳ Tinh khiến người ta vui vẻ, hay tôi thích Kỳ Tinh trong lòng, đều khiến khán giả vô cùng ngọt ngào. Dường như việc yêu chính là nét quyến rũ nhất của nam chính. Khi nữ chính bị quấy rối và bị sờ mông, cô lập tức gọi cảnh sát. Nhưng vấn đề là nơi đó nằm trong điểm mù và không thể nhìn rõ nên khó có thể nói chính xác kẻ xấu đã làm như thế nào. Lúc này, nhờ sự giúp đỡ của nam chính, anh ta đã nhờ trợ lý của mình theo dõi diễn biến sự việc, đồng thời khéo léo sử dụng móng guốc lợn lớn vào thời điểm quan trọng, giúp nữ chính thành công giải trừ oán hận. Mọi người đều có một số phản đối đối với cốt truyện này, họ cảm thấy lẽ ra phải để lại dấu vân tay trên váy của nữ chính để cô ấy có thể giải thích rõ ràng toàn bộ sự việc. Kết quả là để khắc họa nhân vật nam chính, biên kịch đã giản lược nữ chính thành chỗ dựa để thể hiện tình cảm và trí tuệ của nam chính. Cách tiếp cận này thực sự gây khó chịu. Một lần nữa, nữ chính lại được dùng để làm nổi bật những ưu điểm khác nhau của nam chính. Nhưng phải nói rằng, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong màn trình diễn này thực sự là trực tuyến. Khi Kỷ Hành nhận ra mình có thể không thể tìm kiếm được công lý, nước mắt lưng tròng, khóe mắt đỏ bừng, bộc lộ sự bất bình. Sau khi có được sự ủng hộ và bảo vệ của nam chính, tôi cảm thấy có người đang chống lưng cho mình. Tôi không thể che giấu sự bất bình của mình nữa. Đàm Tùng Vận đã thể hiện sự thay đổi cảm xúc đó rất chân thực, với những giọt nước mắt khiến người ta cảm thấy xót xa và đau lòng. Trong tập thứ 3, Kỳ Tinh và Hàn Đình cuối cùng đã gặp nhau và nhận ra nhau. Họ nhớ lại từng chi tiết thời đại học và xác nhận rằng ký ức trước đây của họ là chính xác. Mọi người đều rất vui khi thấy họ nhận ra nhau và cảm thấy như cuối cùng họ cũng có thể mong đợi sự phát triển tình cảm của mình trong tương lai. Thật thú vị làm sao? Tuy nhiên, sự phát triển cảm xúc kém tinh tế của nam và nữ chính thực sự phản ánh một số vấn đề. Từ phía biên kịch, bộ phim Em Đẹp Hơn Ánh Sao mới chỉ phát sóng được vài tập, nhưng tôi đã có thể cảm nhận được rằng biên kịch đã làm rất kém trong việc chuyển thể câu chuyện và khắc họa nhân vật. Trong tiểu thuyết, Kỷ Hành gặp Hàn Đình trên đường khởi nghiệp, mối quan hệ giữa họ dần dần được xây dựng, như thể họ bắt đầu lại từ đầu. Có lẽ là do trình độ biên kịch còn hạn chế và không viết được cốt truyện trong đó, mối quan hệ giữa hai người dần ấm lên. Trong phim truyền hình, họ đóng vai là bạn học cũ ở trường đại học. Ở bên nhau một thời gian dài ở trường đại học, sự quan tâm đặc biệt của Hàn Đình dành cho Kỳ Tinh dường như là điều đương nhiên. Bằng cách này, người viết kịch bản sẽ tránh được rắc rối khi cố gắng tìm ra cách họ kết hợp với nhau. Điều này thực sự khiến mọi việc trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Tuy nhiên, điều khó hiểu nhất là không ai có thể hiểu được điều gì đã thu hút nữ chính khi còn học đại học, và nam chính lại yêu cô ấy rất nhiều. À,
Vấn đề này có thể nói là hỏi ở một góc độ khác, nhưng thực chất câu hỏi vẫn còn đó. Nếu đường tình cảm không được định hình tốt thì hãy quên đi. Nam nữ chính đều đẹp trai, Mỹ Nam có thể bù đắp bằng cảm giác. Tuy nhiên, cách khắc họa các nhân vật khác trong vở thực ra vẫn theo kiểu cũ, không có gì mới. Ngay từ đầu vở kịch đã nói nữ chính đã có bạn trai nên ai cũng mong chờ ngày họ chia tay. Mọi người đang lẩm bẩm trong lòng, khi nào thì người bạn trai này mới rời khỏi sân khấu và mang đến cho khán giả một bất ngờ. Ngay từ đầu, ánh mắt khán giả đã đổ dồn vào cặp đôi, luôn nghĩ về khoảnh khắc họ chia tay. Khi người bạn trai này xuất hiện, khán giả cho rằng anh trông khá điển trai, ngoại trừ việc đầu hơi hói và tóc trông thưa thớt. Nhìn theo cách này, tôi thực sự không cảm thấy mình còn quá trẻ. Nói về bạn trai của nữ chính, câu chuyện cũng có một số thay đổi xao rỗng trong cốt truyện của anh ấy. Trong truyện, nữ chính và bạn trai cuối cùng đã chia tay vì Kỷ Tinh Eo muốn khởi nghiệp. Con đường và mục tiêu theo đuổi của họ khác nhau nên họ đồng ý chia tay trong hòa bình. Bằng việc lợi dụng chuyện tình cảm của nam chính Thứ để làm nổi bật hình tượng hào nhoáng của nam chính, biên kịch thực sự đã có một nước đi tồi và thất bại trong khâu viết kịch bản. Nếu muốn làm cho nam chính trông cao cấp hơn bằng cách đùa giỡn với nam chính thứ hai thì phương pháp này quá vụng về. Theo cốt truyện hiện tại, bạn trai của nữ chính không phải lúc nào cũng ở bên cạnh cô vì yêu xa, nhưng anh vẫn luôn nỗ lực để đồng hành cùng cô trong cuộc đời cô gái. Đây chắc chắn là một người bạn trai rất đáng tin cậy và tận tâm. Vì vậy, ai cũng thực sự hoang mang về bản chuyển thể này, thắc mắc tại sao việc đoàn tụ rồi chia tay lại rối ren đến mức ngay cả hình tượng nhân vật cũng bị mất giá trị. Bộ phim Em đẹp hơn ánh sao mới phát sóng cách đây không lâu nhưng ưu nhược điểm của nó đã khá rõ ràng. Trước tiên hãy nói về những phần tốt, chúng rất rõ ràng nếu nhìn thoáng qua. Hãy nói về phần kém lý tưởng hơn, nó khá trực quan. Trong cuộc phỏng vấn, người ta tiết lộ rằng có rất nhiều cảnh hôn trong bộ phim này, hàng nghìn cảnh trong số đó thực sự khiến mọi người hồi hộp và mong chờ. Có một vở kịch nhỏ siêu, ngọt ngào trong kỳ nghỉ hè, cảm giác như cả mùa hè được bao quanh bởi sự ngọt ngào. Tuy nhiên, vấn đề của nó khá trực quan và được coi là vấn đề thường gặp trong các bộ phim thần tượng. Việc khắc họa khía cạnh nghề nghiệp quá đơn giản, có cảm giác như nó được dựng lên đặc biệt để nhường chỗ cho đường tình cảm. May mắn thay, sự hiểu biết ngầm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, một cặp trời sinh, có thể cứu vãn được tình thế một chút.